bộ bơm này thì nó sử dụng cảm biến áp suất ở cái đầu đẩy. Đấy, đây chính là cảm biến áp suất. Thì cảm biến áp suất này nó sẽ đo về cái bộ điều khiển ở trên kia, và từ con PLC nó sẽ đo cái tín hiệu điều khiển áp suất từ đây để nó đưa ra cái lệnh chạy từng cái bơm. Xin chào tất cả các bạn nhé. Một trong những cái hệ thống kỹ thuật trong các cái tòa nhà chung cư cũng như là các cái tòa nhà lớn thì hay sử dụng, đó chính là cái hệ thống bơm nước sinh hoạt, bơm nước sạch đấy. Thì ở đây mình giới thiệu với các bạn về một cái bộ bơm mà nó gồm có 3 cái bơm đấy. Một cụm thì gồm có 3 bơm như này, một cái bình tích áp, bình dẫn nào. Đó thì cái bộ bơm này nó hoạt động như nào? Thì bộ bơm này nó có một cái bộ điều khiển ở trên cái tủ này. Đây các bạn. Thì cái bộ điều khiển này nó sử dụng một con biến tần cộng với cả các con công tắc tư để điều khiển cho bộ bơm này. Và bộ bơm này thì nó sử dụng cảm biến áp suất ở cái đầu đẩy. Đây chính là cảm biến áp suất. Thì cảm biến áp suất này nó sẽ đo về cái bộ điều khiển ở trên kia, và từ con PLC nó sẽ đo cái tín hiệu điều khiển áp suất từ đây để nó đưa ra cái lệnh chạy từng cái bơm, hay là chạy tất cả các bơm, hay là chạy bơm biến tần, chạy tần số bao nhiêu thì là do cái con cảm biến áp suất đưa tín hiệu về cái bộ PLC và nó xuất ra cái tín hiệu điều khiển. Thì với 3 cái bơm như thế này thì nó sẽ có một con chạy biến tần, có nghĩa là chỉ có một con thôi các bạn nhé. 2 con còn lại nó chạy bằng công tắc tơ, chạy trực tiếp. Thế thì khi cái áp suất của bạn đủ, gần đủ, thì nó sẽ ngắt các cái bơm mà chạy bình thường đi, và nó tiến hành nó chạy cái bơm biến tần, và nó điều chỉnh tần số để làm sao cái áp suất nó đạt được cái áp suất mong muốn. Tức là chạy tiệm cận quanh cái áp suất đặt. Ví dụ các bạn đặt 0,53 thì nó sẽ chạy ở quanh cái ngưỡng 0,5 đó bằng cái lệnh điều khiển cho biến tần, tần số biến tần để nó điều chỉnh tốc độ của động cơ. Và khi mà thiếu hụt ở cái mức cao hơn, tức là cái áp suất nó chênh lệch cao hơn so với cái mà áp suất đặt, thì nó sẽ gọi các cái bơm khác chạy bypass lên, và nó sẽ giảm tần số của cái bơm biến tần này xuống. Đó, thì đó là cái cơ chế hoạt động của các cái cụm bơm 3-4 bơm như thế này. Và sau mỗi cái bơm này thì nó có một cái van một chiều ở đây, đều có các bạn nhé. 3 cái van thì nó sẽ có các cái van một chiều, và đầu này nó có cái bình tích áp. Thế thì khi mà cái áp suất nó điều chỉnh mà không ổn định thì các bạn kiểm tra cái gì? Khi mà các cái bơm không lỗi, không vấn đề gì đó, thì các bạn kiểm tra đầu tiên là kiểm tra cái bình tích áp này xem nó còn khí ở trong này không. Thì các bạn tháo cái này ra, thì trên đây nó có các cái van này để kiểm tra này. Các bạn ấn vào đây, nếu thấy nó xì đó thì đồng nghĩa việc là nó vẫn còn áp suất. Tuy nhiên ấy, thì với các cái bình này thì sau khoảng thời gian hoạt động thì các bạn nên kiểm tra áp suất của nó bằng một cái đồng hồ như kiểu để bơm xe máy hoặc xe đạp ấy, nhưng mà nó có gắn đồng hồ. Thì các bạn kiểm tra cái áp suất, thì các cái áp suất được khuyến nghị thì nó sẽ ghi ở trên các cái bình như này. Thì mỗi bình nó sẽ ghi một kiểu khác nhau, ví dụ như con này là 1,9 chẳng hạn. Đó, thì khi mà kiểm tra áp suất con này ok rồi thì không vấn đề gì, thì các bạn phải chú ý đến một cái vấn đề đối với các cái cụm bơm này, đó chính là các cái van một chiều này nhé. Nhất là khi mà các bạn thấy rằng là 2 bơm nó chạy thì chỉ một tí sau là áp suất nó đẩy căng đầy đủ, tức là áp suất đạt rồi. Đấy, tuy nhiên một bơm nó tắt đi một cái là áp suất nó tụt xuống ngay lập tức, tức là tụt rất thấp, rồi nó lại gọi bơm chạy. Thì kiểu nó đóng liên tục, và đóng kiểu nháy rồi đóng liên tục đấy, lại đóng cắt liên tục. Thì các bạn kiểm tra lại các cái tín hiệu đo áp suất này, báo về cái con PLC trên kia xem nó có chuẩn không. Thì nếu chuẩn thì
các bạn kiểm tra lại cái van một chiều này như cho mình nhé. Bởi vì là cái van một chiều này khi mà bơm nó chạy thì nó sẽ đẩy lên, mở cái van một chiều này ra để nó đẩy nước qua, và khi cái bơm tắt thì dưới tác động của nước và cái lò xo thì nó sẽ đẩy ngược cái lá van lại, thì nó sẽ đóng kín lại, và khi này thì cái bơm bên cạnh nó sẽ chạy và nó đẩy vào hệ thống. Tuy nhiên thì khi có trường hợp là cái van một chiều này nó kẹt, tức là nó mở được nhưng nó không đóng được, khi nó mở ra nó mở suốt, thế thì khi hai con cùng chạy thì áp suất nó lên, bởi vì hai con nó đều đẩy nước về phía đằng này. Nhưng khi một con nó hỏng, con kia nó chạy, nước đẩy qua đây nó lại vòng ngược về đây, nó quay ngược trở lại, và nó cứ như vậy, nó chạy vòng quanh, và con kia chạy phun lên vẫn không đủ áp suất, thì nó sẽ gọi cái bơm tiếp theo và nó cứ đóng ngắt liên tục như vậy. Cứ khi con này đóng thì cái con nào mà đóng một cái mà áp suất đủ, xong rồi ngắt phát nó tụt áp suất thật nhanh ấy, thì con đó là các bạn kiểm tra lại cái van một chiều này nhé. Thì có thể các bạn khóa cái van chặn của nó lại để thử, để test xem là cái van một chiều nào hỏng, nghi ngờ hỏng thì các bạn có thể tháo ra thay. Đó, và một trong những cái nguyên nhân nữa đó chính là các cái cảm biến áp suất này nó báo sai. Thì căn cứ vào cái đồng hồ cơ nữa. Tại vì sao nó lại lắp vừa cái điện tử vừa cơ, để chúng ta vừa quan sát được bằng mắt thường mà vừa đo được về để điều khiển. Đó, thì để giám sát 2-3 chiều như vậy thì nó tạo ra cái sự an toàn hơn và cái độ tin cậy hơn đối với các cái cụm bơm như thế này. Đó, thì đây là một trong những cụm bơm mà rất điển hình, cũng hay dùng trong các cái tòa nhà. Đấy, nó có thể cung cấp một cái lưu lượng nước tương đối lớn, bởi vì nhiều bơm, càng nhiều bơm thì nhất là cái áp suất nó đẩy càng cao để phục vụ được cái nhu cầu lớn hơn. Thì có thể là người ta lắp nhiều bơm nhỏ, hoặc cũng có thể người sẽ lắp khoảng 2-3 con gì đấy, nhưng mà nó sẽ là bơm to. Tuy nhiên lại lắp nhiều bơm thì cái khả năng hoạt động tối ưu cho từng thời điểm là nó tốt hơn, nhưng mà nó sẽ tốn kém hơn. Đó là điều đương nhiên các bạn nhé. Thì đó là trên các cái bơm này thì nó có khả năng nén áp suất rất là lớn, bởi vì các cái cánh bơm của nó này thì các cái chiều cao này của các cái dòng bơm như này, cái chiều cao của nó thì nó tương ứng với cả cái sức nén, tức là cái áp suất mà nó có thể là đạt tới tối đa. Đó, vì cái tòa nhà càng cao thì cái sức đẩy nó phải càng lớn thì cái áp suất ở trên nó mới càng cao được. Tuy nhiên ấy thì nhiều tòa nhà cao quá thì người ta thường là phân ra phần bên dưới thì là có thể là phải sử dụng bơm, nhưng trên nó sẽ phải sử dụng một cái tăng áp tiếp theo để đẩy lên mái chẳng hạn. Đấy, các tòa nhà cao thì người ta cũng dùng nhưng mà ít hơn là các cái tòa nhà thấp, bởi vì cái áp suất mà từ cái bể trên mái mà xuống thì nó sẽ là tương đối lớn. Đấy là sử dụng bể trên mái. Còn sử dụng bể ngầm thì thường bắt buộc phải sử dụng bơm. Đó, thì các cái bơm này nó sử dụng cũng tương đối phổ biến các bạn nhé, sử dụng nhiều. Đó, thì đấy là một vài những cái bệnh mà cũng tương đối là hay gặp đối với các cái cụm bơm sinh hoạt các bạn. Bơm nước, cụm nước sinh hoạt thì nó hay gặp những cái trường hợp hỏng như vậy. Đấy, cảm ơn anh em đã theo dõi video nhé.